Chào các anh chị. Hay là trời mưa rất là to. Thì tôi sẽ nói về cái vấn đề gọi là nguyên lý trị nước của một quốc gia. Đó là tôi nói về cái căn nguyên trước. Đó là gọi là cái sự gọi là bất ổn chính trị. Mà bất ổn chính trị của một đất nước là nó gọi là theo cái trường phái là trong nội bộ là đã phân ra thành nhiều cực khác nhau. Đó. Nó kê sát cái mic vô một để thôi thu không được. Bất ổn chính trị ở đây là họ chia ra thành từng nhóm nhỏ, trong đó cũng có cái phần như là Triều Tiên, trong đó cũng có cái phần như là Triều Tiên, miền Nam và miền Bắc của Hàn Quốc đó. Tức là miền Nam thì theo chủ nghĩa tư bản, còn miền Bắc thì theo chủ nghĩa cộng sản. Cái đó nó cũng được gọi là bất ổn chính trị. Còn cái bất ổn chính trị khác nữa, tức là nó không phân ra thành hai nước, nó không có chia 5 xe 7 là thành ranh giới gạch gò. Đó, cái trường phái đó là nó lại chia ra thành mấy trường ổn nhỏ trong chính trị, hoặc là bất ổn theo cái kiểu chia ranh giới họ khi mà nó đông người. Những người lãnh nó dễ, giống như tôi ở đây, tôi làm cái cuốn này cái tự nhiên thế giới người ta nghe vậy thôi, chứ tôi nài nỉ ai đâu. Nhưng mà thế giới người ta nghe để mà người ta hoàn thành cái chuyện đó, người ta làm cái chuyện đó. Vì vậy nhiều người họ cũng muốn được như vậy, tức là họ bị say mê công danh. Nhiều cái nhóm nhỏ đó sẽ bị say mê công danh, tức là mình chia ra ở đây theo thành nhiều trường phái nha. Đầu tiên là cái trường phái vì dân vì nước, là sẽ chiếm trên dưới 3/4, từ 60 cho tới 70%. Rồi trong cái 20 cho tới trong cái 30-40% còn lại đó, nó sẽ chia ra làm hai thành phần. Một cái thành phần gọi là say mê công danh, và một cái thành phần gọi là theo chủ nghĩa cực đoan, tức là bảo thủ. Một cái phần say mê công danh là họ luôn hướng ra bên ngoài, họ là luôn hướng ra gọi là cái thế giới tư bản. Nghĩa là như giờ nước Việt Nam đi, muốn mà say mê công danh mà muốn có tiếng nói, buộc lòng phải nắm tay với những nước tư bản như nước Mỹ hoặc là châu Âu để mà nói chuyện. Đó là những người say mê công danh đó, họ sẽ mang về cái lực lượng bên ngoài, họ sẽ mượn cái lực lượng bên ngoài để mà làm cái chuyện đó. Nếu mà xét về trên căn bản, một cái nhà lãnh đạo một nước là các anh chị, cái đất nước mình nó đang nằm vô gọi là cái nội bộ của mình đó. Và cái nội bộ mình phân cực nó không phải chủ yếu là chiến tranh nam nữ nha. Chiến tranh nam nữ nó không có quan trọng đâu, nhưng mà nó chiến tranh về lý tưởng nó mới quan trọng. Một khi đã phân những cường quốc, họ sẽ chen chân vô đó, họ sẽ chen vô những cái thành phần mà đi gọi là họ say mê công danh, đó là họ đi kiếm những cái nguồn lực khác tài trợ để mà họ, thì tại vì họ không có được sự ủng hộ của người dân trong nước nhiều. Ví như cái thành phần mà vì nước vì dân đi, họ sẽ được ủng hộ trên dưới 70%. Thì còn cái phần 30% còn lại nó chia ra thành hai phần, một phần bảo thủ và một cái phần gọi là say mê công danh. Mà nếu mà họ như vậy là vô hình chung là họ chỉ được có 15-20% thôi, buộc lòng họ phải kêu một cường quốc để trả thù cho họ, để mà gọi là họ có thể gọi là có tiếng nói trong chính trường trong nước. Cái phần này lợi hại lắm nha các anh chị. Nếu mà các anh chị làm chủ tịch nước hoặc tổng thống mà các anh chị mà không trị được cái phần này, phải không, là vô hình chung cái nền chính trị trong nước của các anh chị sẽ bị những cường quốc họ sâu xé. Họ sẽ bơm tiền đầu tư cho những cái nhóm này, và những cái nhóm này sẽ về sẽ đánh phá nội bộ của các anh chị. Ở đây là mình biết. Nhưng mà cái quan trọng thì hồi trước tôi nói với các anh chị rồi đó, là mình có một cái chiêu hết sức gọi là tuyệt vời luôn, gọi là luân chuyển cán bộ. Tức của người ta, tức là cái nền tảng của người ta đó, khi mà người ta đi thâu tóm địa phương này với địa phương khác, mình đánh bể cái đế của người ta. Nghĩa là người ta phải là người ta, chứ người ta không thể nào mà là người khác được.
Thấy không? Miễn anh nói đúng thì thiên hạ ta nghe, còn anh không, anh đừng có nghĩ là anh xây thành đập lĩ là anh có thể lên được cái chức thủ tướng hoặc là chủ tịch nước, thì nó sẽ không có ý nghĩa gì hết trơn á. Tại vì ở đây luân chuyển cán bộ thường xuyên và nó sẽ đánh bể cái đế đó. Nhưng mà ở đây á, mình làm ở một cách hết sức gọi là bình thường, và những nhà lãnh đạo á, nên nhận thức rõ cái chuyện đó. Tức là các anh chị không phải là các anh chị chặn những cái cường quốc họ xen, cái tiếng nói họ không có. Rồi, mất một chút thời gian vì cái chuyện rớt mạng. Tôi đổi qua cái wifi receptionist của tam cấp bungalow, thì tôi lại nói tiếp tục. Tức là ở đây cái trường phái này là mình kèm kẹp những cái người có tư tưởng gọi là kêu gọi những cái đế quốc, những cái nước mạnh đó họ chen chân vô chính trường trong nước. Mình kèm kẹp họ thôi nha, chứ mình đừng có bí bức họ quá. Thì các anh chị chỉ cần đánh bể cái đế của họ là được, chứ các anh chị mà dí họ quá phải không, là các anh chị vô hình chung là các anh chị đã tạo điều kiện cho những cường quốc, tại vì họ sẽ ngã thẳng về những cường quốc luôn. Tức là họ không có còn nước níu gì trên, tức là nghĩa là các anh chị mà siết chặt quá phải không, họ sẽ quay về với những cường quốc, và lúc đó nội bộ của các anh chị có cái tin gì, có cái gì đặc biệt đó, họ sẽ lòi ra với những cường quốc và họ nắm tay với những cường quốc để mà sâu xé nội bộ trong nước. Cái phần này hết sức là quan trọng nha, những nhà lãnh đạo là phải nghiên cứu kỹ. Tức là mình phải biết được cái phần nào đang thuộc về cái thành phần bảo thủ. Tức là bây giờ tôi đang nói với những cái người là thành phần gọi là tư tưởng hướng ngoại, tức là mượn nguồn lực bên ngoài để mà tranh giành quyền lực trong nước. Còn ở thành phần bảo thủ là tôi sẽ nói sao. Tại vì thành phần bảo thủ họ sẽ không bao giờ đi theo những cái nước cường quốc, và họ luôn cho rằng họ là đúng vậy đó. Họ với cái niềm tự hào ra dân tộc rất là cao nha, nhưng mà họ không theo ai chứ. Còn bây giờ là tôi đã nói chủ yếu á, là về cái thành phần mà mượn lực của nước ngoài để mà về để mà có tiếng nói với những người trong nước. Cái thành phần này nhiều lắm nha, chứ không phải là không có đâu. Mà những nhà lãnh đạo mà xử sự mà không khéo phải không, thì vô hình chung các anh chị sẽ đẩy cho họ về với những cường quốc. Buộc lòng đầu tiên, cái việc đầu tiên mà các anh chị làm đó là các anh chị đánh bể cái đế của họ. Tức là họ đang thao túng cái địa phương nào đó, họ đang nắm lực lượng của họ đang ở cái địa phương nào, các anh chị dùng cái lực luân chuyển cán bộ để mà đánh bể cái đế của họ. Và cái việc thứ hai á, cái việc này cũng không kém phần quan trọng, tức là họ muốn liên kết với cái cường quốc nào. Ví như bây giờ đi, những người Việt Nam Cộng Hòa đây cũ đó, họ đó liên kết với Mỹ để mà chống lại chế độ cộng sản. Thì hồi năm 2017 đó, tôi lại ra một cái chiến lược mới, tức là tôi nắm tay với Mỹ, và tôi cho chính phủ Mỹ thấy rằng nắm tay với tôi thì lợi ích nhiều hơn là nắm tay với những người Việt Nam Cộng Hòa, tại vì họ chỉ là những thành phần lưu vong, họ không có đất nước. Còn ở đây tôi có tới 100 triệu dân là nắm tay với tôi, khi tôi mở cửa kinh tế á, thì Mỹ sẽ có nhiều lợi ích hơn. Tôi cho chính phủ Mỹ có con đường lựa chọn là nắm tay với tôi hay nắm tay với những người Việt Nam Cộng Hòa. Cuối cùng chính phủ Mỹ lại chọn nắm tay với tôi để tạo nên một thời đại mới, tức là xóa sổ hẳn cái nền Việt Nam Cộng Hòa luôn, buộc lòng người Việt Nam Cộng Hòa phải ngã về phía tôi. Tại vì sao? Tại vì chính phủ Mỹ đã nắm tay với tôi rồi. Cái cách này nó rất là hay nha các anh chị. Nếu mà các anh chị đánh á, là các anh chị sẽ mắc vô cái lỗi của ông Chủ tịch Hồ Chí Minh và ông Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Tại vì sao? Các anh chị mà đánh họ phải không, tại vì cái tư tưởng họ đã hướng ngoại rồi, các anh chị đánh họ là các anh chị vô hình chung đã đẩy họ về với những cường quốc, và họ sẽ chống các anh chị từ đời này qua đời khác, họ sẽ không bao giờ buông tay ra, họ cứ chống các anh chị hoài vậy đó. Họ sẽ không bao giờ mà gọi là nhường các anh chị một bước nào hết trơn. Tại vì sao? Tại vì họ nghĩ rằng họ đã dựa vô những cường quốc là thuộc về họ. Trời mưa rất là lớn, tôi dời vô trong một chút, mưa ướt cái điện thoại, hư không có tiền sửa. Đó, vô hình chung họ nghĩ rằng những cường quốc là thuộc về họ. Làm như vậy rất là dở rồi các anh chị. Các anh chị có lấy Việt Nam ra làm một cái bài học. Nếu mà đánh họ là họ sẽ chạy về những cường quốc luôn. Rồi sao? Việc kế tiếp là họ đi riêu rao với những cường quốc khác, tại vì họ sau lưng họ là một cường quốc. Giống như những người Việt Nam Cộng Hòa đi, sau lưng họ là Mỹ. Họ sẽ đi nắm tay với những cường quốc khác để mà dí kinh tế Việt Nam, là kinh tế của những người cộng sản ở trong này. Vì vậy đó là 43 năm qua chưa bao giờ Việt Nam phát triển như bây giờ.
Tại vì sao? Tại vì những người Việt Nam Cộng Hòa đã đi xung quanh, đã thao túng ở ngoài đó, đã nắm tay với những cường quốc để mà cấm vận Việt Nam, để mà cấm vận những người Việt Nam Cộng sản, thì làm sao có thể gọi là phát triển được. Cái dở của cái ông Hồ Chí Minh là nằm ngay chân chỗ đó đó. Tức là mình đánh họ, mình đánh vô tình, vô hình chung là mình đánh một cường quốc, là mình đánh Mỹ luôn, rồi mình đánh Pháp luôn. Cái đó rất là dở rồi các anh chị. Tại sao họ nắm tay với Mỹ với Pháp được mà mình nắm không được? Tại sao? Tại sao không? Tại sao không phải là mình mà là họ, để mà họ nắm tay với những cường quốc rồi họ về đây họ đục phát mình, họ thậm chí luôn các cô Trịnh Công Sơn luôn, các cô em của ông Trịnh Công Sơn ngày xưa luôn vẫn muốn đi qua nắm tay với Mỹ để mà về đây lật đổ Bắc Ba Dũng. Nhưng mà rốt cuộc cái người Mỹ người ta không chấp nhận, người ta không chấp nhận nắm tay với các cô Trịnh, thì các cô mới thất bại năm 2015, phải không? Vào năm 2015 đó là ông Nguyễn Bá Thanh ông qua đời, đó là cũng cái vụ đó. Là tại sao? Tại vì các cô tính trên đầu mấy thằng Mỹ, các cô tính trên đầu người Mỹ nên người Mỹ không có chấp nhận chuyện đó. Người Mỹ người ta đâu có bị khùng, đúng không? Nhưng mà cái dở ở đây á, của một cái nguyên lý trị nước là những nhà cầm quyền không nên nôn nóng. Các anh chị mà nóng là thất bại liền, giống như ông Hồ Chí Minh đó. Ông đánh Mỹ đánh Pháp xong cuối cùng sau 43 năm đất nước đau khổ, nghèo đói khắp nơi chứ có được cái gì đâu. Thì các anh chị đợi tôi một chút để tôi vô trong đi, đây mưa tạt quá. Rồi tiếp tục. Đó thì ngày xưa đó ông Hồ Chí Minh đó là ông nghĩ là đánh Mỹ thì là đánh luôn cái đám Việt Nam Cộng Hòa. Ông đó gọi là cái những người đó là những người phản quốc. Tôi theo quan điểm của tôi thì không có người phản quốc đâu, chỉ có người mà khác lý tưởng với mình thôi. Họ lý tưởng khác, họ cũng là người Việt Nam nhưng mà họ mang cái lý tưởng khác. Còn tôi cũng là người Việt Nam nhưng mà tôi mang cái lý tưởng khác. Thì tôi nói các anh chị đó, khi mà các anh chị đánh họ đã vô tình các anh chị đã mít lòng với những cường quốc. Mà khi tôi bắt đầu làm cố vấn cho chính phủ vào tháng 2 năm 2017 đó, họ mới ra giá với tôi rằng họ nói những người Việt Nam Cộng Hòa đó là nói với tôi đó là họ sẽ về nước với cái tinh thần gọi là chúng tôi phải ở bên đây phải ngã mũ mời họ về thì họ mới về. Nhưng mà đối với tôi á, là không bao giờ có chuyện đó. Chính phủ Mỹ mới đem tàu sân bay qua Đà Nẵng vào năm 2017. Và cuối cùng sao tôi mở ra một cái trường phái mới, tôi hất họ văng ra khỏi vòng tay của nước Mỹ, mà tôi mới là người liên kết trực tiếp với nước Mỹ chứ không phải họ. Họ chỉ là một phần dân của nước Việt Nam thôi, thấy không? Họ phải tuân theo chính phủ mà tôi làm vua, vậy thôi. Nói vậy thôi chứ tôi cũng không có nhiệm chức chủ tịch nước đâu nha. Ở đây tôi nói vui thôi, tức là làm vua hay không thì mọi người tự biết, chứ tôi không có trực tiếp ra ứng cử. Vì vậy là từ đây cho tới ngày 23 tôi sẽ ở Tam Cốc Bungalow chứ tôi không về Hà Nội. Tại vì sao? Tại vì tôi không tham gia ứng cử chủ tịch nước, tôi không muốn lên cái ghế đó. Tôi nhường lại cho bác Nguyễn Phú Trọng đó, ông làm gì được đó ông làm đi. Rồi xong. Ở đây là mình nói về cái tầm lãnh đạo nha. Đầu tiên là các anh chị đánh bể cái đế của họ, như tôi đã thắt chặt cái đế của các cô Trịnh Công Sơn đó, các cô em của ông Trịnh Công Sơn đó. Tôi đã thâu lại hết trơn rồi, quyền lực trong tay tôi hết rồi, trong tay chính phủ chứ không phải trong tay tôi, mà tôi là người cố vấn. Kế đến là tôi lại hất những người Việt kiều ra khỏi vòng tay của nước Mỹ. Tôi nắm tay với Mỹ, sau đó tôi lại thâu lại những người Việt kiều luôn. Nghĩa là hiện tại bây giờ vô hình chung luôn, các cô em của ông Trịnh Công Sơn sẽ không bao giờ quậy phá được như ngày xưa. Thậm chí những người Việt kiều luôn sẽ không còn tiếng nói nữa. Họ muốn cái gì là họ phải bàn thảo với chính phủ Việt Nam, chứ không thể nào mà chống Việt Nam được. Tại vì vô hình chung khi mà họ chống Việt Nam là họ sẽ chống luôn chính phủ Mỹ. Tại vì kinh tế của Việt Nam nó dính với Mỹ. Tại vì sao? Tại vì tôi với Mỹ hợp tác. Nếu mà bây giờ họ chống tôi lại đưa ra cái tình huống mới cho họ. Tức là ngày xưa ông Hồ Chí Minh ông chống họ là ông chống Mỹ, ông đánh luôn nước Mỹ. Còn bây giờ họ chống tôi là họ chống nước Mỹ, họ chống thế giới tư bản. Thậm chí các cô Trịnh luôn. Lý do tại sao mà bà lại sợ tôi? Lý do tại sao mà mấy bả lại ngán tôi, trong khi quyền lực trong tay mấy bả chứ không phải trong tay tôi. Nhưng mà mấy bả chống tôi bây giờ thời điểm này luôn là chống thế giới tư bản và chống nước Mỹ.
Thậm chí là mấy bả chống tôi là mấy bả chống luôn cả thế giới cộng sản vì Trung Quốc, Liên bang Nga đó. Tại vì sao? Tại vì tôi là người viết ra cuốn Theory of the New Socialism đó, mà nước Liên bang Nga, Ukraine và Trung Quốc đều xài, thậm chí Mỹ, châu Âu họ cũng đều dùng. Đó là lý do tại sao một nhà lãnh đạo đòi hỏi phải sự bình tĩnh và sáng suốt, chứ mình không được xử sự như ông Hồ Chí Minh, không nên làm chuyện đó. Mình không đánh họ, mình chỉ cần đánh bể cái đế của họ thôi, họ dựa vô đâu mình đánh chỗ đó. Không, họ ỷ là như các cô Trịnh Công Sơn này là ba ỷ là ba nắm được Đà Lạt với Quế. Tôi lưng chuyện cán bộ tôi đánh bể hết cái đế của bả rồi, bả nắm được cái gì nữa? Không, miền Trung với Tây Nguyên là thuộc về tôi, họ tin tôi hơn là tin bả. Tại sao? Tại vì toàn là người của tôi không à. Không, những người đi chung lý tưởng với tôi. Hồi ngày xưa tôi khởi nghiệp với những người Buôn Mê Thuột mà, với những người Bình Định mà. Không, nói chung từ Quảng Ngãi trở vô là thuộc về miền Nam hết, là thuộc về tôi hết. Tại vì sao? Tại vì họ tin tôi. Đầu tiên là tôi đánh bể cái đế của họ. Khi mà những người Việt kiều đó họ dựa vô chính phủ Mỹ phải không, tôi nắm tay chính phủ Mỹ tôi hất họ ra. Thì các anh chị nghĩ đi, thì làm sao họ giữ được? Nếu mà họ không còn ai hết, họ sẽ quay về đây, họ sẽ quay về chính phủ Việt Nam và tôi sẽ không bao giờ bỏ họ. Nhưng mà họ phải là một thần dân của nước Việt Nam, chứ họ không thể nào mà là một ông chúa hoặc là một ông dương gì hết trơn. Giống như các cô Trịnh vẫn là một thần dân của nước Việt Nam, chứ không thể nào là một ông trời con của nước Việt Nam muốn giết ai là giết. Không, tôi đã xóa bỏ cái chuyện đó rồi. Chính vì như vậy tôi mới tha cho các cô một con đường sống. Không, nhưng mà cái chuyện đó bao nhiêu đời nay, 40 mấy 50 năm nay không ai làm được. Tại vì sao? Tại vì họ nghĩ là phải đánh, giống như ông Hồ vậy đó. Nếu mà theo ổng luôn á là phải đánh các cô Trịnh, rồi phải đánh luôn cả cái phe Cộng Hòa, là nó mới xảy ra 21 năm kháng chiến chống Mỹ đó. Nhưng mà đối với tôi là không đánh, không có đánh gì hết á. Nhưng mà họ nắm tay với Mỹ phải không, tôi sẽ nắm tay với Mỹ để hất họ ra. Nếu mà tôi sinh ra vào cái thời chiến tranh là tôi sẽ xóa bỏ cuộc chiến tranh đó mau lẹ luôn. Tại vì sao? Tại vì tôi đã hất họ ra khỏi vòng tay của nước Mỹ, mà chính tôi mới là đối tác với nước Mỹ. Còn các Hiếu Trịnh phải không, bây giờ làm sao? Tây Nguyên với miền Trung là tôi nắm hết rồi phải không? Chính vì như vậy nhưng mà tôi sẽ không bao giờ giết các cô, tại vì các cô chỉ là một người dân Việt Nam. Thấy không? Với quyền lực của tôi không bao giờ giết các cô. Đó là lý do gì đó, phải không? Những nhà lãnh đạo nên nhớ rõ cái chuyện này nha. Không nên ra tay đánh vô những thành phần chống đối mình. Họ chống đối mình đúng không? Hoặc là cái lý tưởng họ rất là đẹp, nếu họ đứng một mình, giống như tôi đi cải cách đất nước đi, tôi chống đối là chính phủ cộng sản, tôi cũng là một người chống đối. Nhưng mà cái lý tưởng của tôi đẹp, hiểu không? Tôi cải cách đất nước trong vòng có 1 năm rưỡi thôi là xong, là cái như ok phát triển đó. Những cái người như vậy là mình càng không nên đánh. Còn những cái người mà họ dựa vô thế lực bên ngoài, phải không, họ muốn xây thành đắp lũy để mà ngăn, gọi là ngăn cách địa phương đó, mình lại càng không nên đánh. Tức là họ dựa vô cái chỗ nào mình thâu lại cái chỗ đó, chứ mình đánh là cái gì? Mình không nên đánh. Mình đánh họ là vô hình chung á. Nếu bây hồi lúc trước đi, nếu mà đánh các cô Trịnh đi thì đất nước sẽ chia ra làm 3 liền. Ông miền Bắc với miền Nam là đi theo ông Hồ Chí Minh, còn miền Trung chính giữa là gãy, từ Quế mà vô tới Phan Thiết là mấy bả cắt ra liền. Tại vì mấy bả nghĩ cái vùng đất đó là thuộc về mấy bả. Cuối cùng tôi thâu lại rồi, mấy bả độc ác quá tôi thâu lại rồi đó. Còn những người Việt kiều nó họ nghĩ rằng chính phủ Mỹ phải không, phải thuộc về họ. Cuối cùng sao? Tôi nắm tay với họ rồi tôi cũng hất cái người Việt kiều ra luôn. Cái đó là cái dở của ông Hồ nha các anh chị. Các anh chị nên nhớ kỹ. Những người ta chống đối mình phải không, mà cái lý tưởng người ta không đẹp hơn mình, người ta phải có một cái nguồn lực gì đó, người ta phải có một cái điểm gì đó mạnh, mình phải đánh vô cái điểm mạnh. Cái điểm mạnh nhất cũng chính là cái điểm yếu nhất. Tại sao ta làm được mà mình làm được? Tại sao ta nắm tay với chính phủ Mỹ mà mình nắm không được? Mình là để cho người ta nắm, rồi người ta thao túng, ta quay lại người ta cười mình. Cái đó là cái dở nha. Tại sao mình không làm được chuyện đó? Tại vì mình không làm, thấy không? Cũng giống như mấy cô Trịnh này, bà nắm từ ngoài Quế mà vô tới Phan Thiết đi. Tại sao bà nắm được cái chuyện đó? Thấy không? Còn tôi lưng chuyển cán bộ một cái tôi chấp mự bả luôn, nắm còn không được nữa chứ đừng nói cỡ bả. Bà ngon mới ra bà nắm giùm tôi coi cái.
không? Chống chính phủ là chỉ có con đường chết. Tôi cho bả chết thì gọi là thằng bại danh liệt luôn á, chứ không phải là chết là gọi là tôi giết bả, không có. Cho bả tàn phai nhan sắc luôn, vậy thiên hạ ta cừ bả chơi đó, để cho bả một bài học nhớ đời cho tất cả những người dân Việt Nam, phải không? Anh muốn cái gì thì anh nói, chứ anh đâu thể nào thay thành đáp lĩ anh chống lại chính phủ, anh sẽ không bao giờ làm thành công đâu. Tại vì cái chiến lược của tôi là bậc thầy của những người dùng độc, phải không? Cỡ mấy cô Trịnh là đệ tử của tôi thôi, không nghĩa lý gì với tôi, nhưng tôi mà chịu đánh gỉ gã trong vòng 1 năm, một là bứt bứt luôn cái danh tiếng của ông Trịnh Công Sơn luôn. Chứ đừng nói đó. Nhưng mà tại sao chính phủ lại ngồi đó và chính phủ lại để cho họ làm như vậy, phải không? Trong khi chính phủ không thể đánh họ, nếu mà đánh họ là tách ra. Vậy còn cách nào khác không? Còn rất là nhiều cách khác, tại sao các anh chị lại để họ làm như vậy? Cái đó là cái dở của nhà lãnh đạo nha, là không nên làm theo ông Hồ. Làm theo ông Hồ là sẽ tách ra, chia 5 xe 7 liền. Họ thâu ở đâu, tại sao họ thâu được mà mình thâu không được? Mình phải lại đó mình thâu, chứ mình không được làm theo ông Hồ nha. Làm theo ổng là kể như là chia 5 xe 7 liền, nội chiến liền. Còn nếu không á, là sẽ mít lòng với những cường quốc đánh Pháp đánh Mỹ đó, rồi cả đám còn lại đó, cái quần tà lõn không có mà bận nữa. Đã không được làm theo ông Hồ nha, là phải rõ cái chuyện đó nghe các anh chị. Rồi ở đây là tôi nói tới những thành phần chống đối chính phủ, mình phải giải quyết cái làm sao. Tức là từ chống đối chính phủ là từ trong nội bộ trong một nước, tức là họ ngấm ngầm chống đối chính phủ, rồi những người nước ngoài họ lại ngấm ngầm chống đối chính phủ, rồi những người trong nước liên kết với nước ngoài để chống đối chính phủ. Sẽ có, chính phủ nào cũng có những người đó, trên thành phần đó rất là nhiều các anh chị, nước nào cũng có. Mà các anh chị nên nhớ kỹ cái cách xử sự này, không nên đánh họ, mà mình phải cho họ một cái chết trong danh dự đó. Mình lấy hết tất cả những thứ mà họ nghĩ là thuộc về họ, rồi tôi coi họ giải quyết làm sao. Giống vậy đó, tôi thâu lại miền Trung đó, tôi nắm tay với Mỹ đó, rồi các cô Trịnh làm sao, Phay Việt Kiều sao. Tôi đang muốn, tôi cũng đang coi thái độ của họ đây. Cuối cùng sao? Cuối cùng họ lại theo chính phủ. Tại vì sao? Ở đây tôi không cần giết họ, tôi chỉ cần làm gì thôi là họ tự nhiên họ theo chính phủ. Tại vì họ hết đường rồi, tôi dí hết đường rồi, còn đường nào nữa. Và tôi chỉ mở một con đường duy nhất thôi, là phải quy thuận chính phủ. Chống chính phủ là chỉ có con đường chết chứ sống không nổi, chỉ vậy thôi. Mình không nên đánh họ như họ nha các anh chị, một lần nữa tôi nhắc lại. Thì các anh chị những nước nghèo, những nước đang phát triển thì đa phần mắc cái phần này nhiều, còn những nước mà phát triển thì nó ít hơn. Những nước phát triển thì họ sẽ tràn qua để mà họ sâu xé cái nội bộ của các nước đang phát triển. Thì những nước đang phát triển nên cẩn thận cái vấn đề này. Rồi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.